Khu vườn Lẽ Thật xin chào các bạn. Một buổi chiều tốt lành, mình mới vừa cưa thêm một số cây ở dưới khu vườn, cái đường dọc bờ suối của mình. Và khi mình lên đây mình đang ngồi ngắm khu vườn thì mình có cái chủ đề này chia sẻ cùng với các bạn. Đó là chủ đề về những con ong và mật ong ở trong vườn rừng. Và các bạn cùng xem hình ảnh tổ ong trong vườn của mình nha. Trong vườn mình có nhiều tổ ong lắm các bạn. Và rất là vui, rất là hạnh phúc các bạn. Và mình chia sẻ với các bạn tổ ong đang ở đang ở gần mình đây ha, cho các bạn xem và mình có trò chuyện thêm với các bạn ha. Các bạn xem qua với mình. Các bạn nhìn thấy tổ ong ha. Mình có thể đến gần một chút rồi mình lui ra mình nói chuyện với các bạn nha, cho các bạn xem ha. Các bạn thấy đẹp không? Mình zoom gần tới chút cho các bạn xem ha. Nói về những con ong thì nó rất là nhạy cảm các bạn. Những con ong rất là nhạy cảm với khí hậu và môi trường. Nên khi những cái vườn mà họ dùng hóa chất đó thì ong nó không có làm tổ các bạn. Bởi cái đó người ta gọi là mật ong rừng đó các bạn. Mật ong rừng có nghĩa là gì? Là ở trong rừng thì nó mới có. Tại sao ở trong rừng nó mới có mà ngày xưa ở trong vườn, ở những gia đình người khác vẫn có tổ ong nhiều? Tại vì ngày đó người ta chưa có dùng hóa chất các bạn. Và ngày nay nói về mật ong thì phải gọi là mật ong rừng thì người ta mới thích và có giá trị. 1 lít mật ong như vậy thì nó là 1 triệu một lít các bạn. Và đặc biệt khi ong nó lấy mật ong thì mỗi mùa nó sẽ sinh ra một cái loại mật có cái mùi thơm của cái mùa đó. Ví dụ như nó ở cái khu cà phê thì mật ong nó sẽ có cà phê, có mùi cà phê. Là nó ở cái chỗ trồng mát ca thì mật ong nó sẽ có mát ca. Rồi nó ở những cái khu nào trồng hoa gì đó, hay là nó có thể là cái mật ong nó trộn lẫn cả mùi cà phê, mùi mát ca, mùi những cái loại hoa ở trong vườn. Và cái điều đặc biệt của nó là như vậy nên người ta thích, vì cái hương vị của nó. Cái mật ong thì về cái gọi là cái dưỡng chất của nó thì chúng ta không cần phải nói nữa ha, vì nó rất là tốt cho sức khỏe. Và nó có thể sử dụng cho nhiều lĩnh vực, trong đó có từ thực phẩm, ăn uống cho đến làm đẹp. Và những con ong thì nó rất là nhạy cảm với cái môi trường. Dùng phân hóa chất và phun xịt thuốc, phun xịt hóa chất các bạn. Nên trong vườn của mình mật ong nó về rất là nhiều. Và vườn của mình thì chỉ trồng theo phương cách vườn rừng, đó là cắt tỉa và để cho sinh khói rớt xuống và vi sinh vật cũng như là côn trùng ăn và qua cái đường ruột của nó để mà chuyển hóa thành phân, nhiều loại phân khác nhau, cùng với các động vật và chim chóc nó đến vườn nó ăn và nó bón phân cho vườn. Và tại sao vườn mình lại có tổ ong nhiều nữa là tại vì mình theo phương cách vườn rừng thì mình chỉ cắt tỉa những chỗ cần thôi, còn những chỗ không cần mình không cắt tỉa các bạn, để cho nó mát vườn đó các bạn, và nó chống xói mòn đó. Bởi có đó vườn của mình có rất là nhiều chỗ để cho ong có thể làm tổ, và đây là một trong những chỗ như vậy. Mình đã cắt cỏ nên nó mới lộ ra các bạn, còn khi mà chưa cắt cỏ thì không thấy được các bạn, nó núp ở trong đó. Và khi mình dọn cỏ ra rồi thì mình đếm sơ sơ trong vườn của mình, các con của mình tìm, mình cũng đã lấy được một ít mật vào dùng rồi. Và cái tổ đó nó lại làm lại các bạn. Và cái con mình đếm thì bây giờ khoảng 5-6 tổ trong vườn.
Và nó như vậy đó các bạn. Và mình để nó khoảng vài ngày nữa mình lấy, mình để cho nó to thêm các bạn. Càng để thì nó càng to các bạn. Và vườn của mình thì mình sẽ để cho nó to lên. Và những cái vị trí nào mà nhạy cảm á, thì mình mới thu hoạch sớm. Rồi những vị trí mà nó an toàn á, thì mình để nó lâu để cho nó nhiều mật các bạn. Các bạn nhìn thích không? Và khi cái vườn nào của bạn mà khi cái vườn của một người nào mà họ có dùng phân hóa chất hoặc là phun xịt đó, thì những con ong nó sẽ không làm tổ ở nơi đó. Và một cái vườn mà con ong nó làm tổ là dấu hiệu của cái vườn đó vườn đó đã rất là tốt các bạn. Có nghĩa là thảm thực vật tốt. Vì khi thảm thực vật á, nó phong phú đó, thì ong nó mới làm tổ, vì nó mới có mật cho nó các bạn. Nhiều loại cây, trong vườn mình nhiều loại cây rừng và nhiều loại hoa lắm các bạn. Dưa leo cũng có hoa ra trái, những cây bụi cũng có hoa ra trái, rồi những cây cỏ, rồi những cây dại, rồi những cây trồng có thu hoạch, và cả những hoa của những loại cây mà gọi là thuốc, rồi cả những loại hoa của nhiều loại cây lắm các bạn. Và khi cái thảm thực vật nó phong phú á, thì ong nó mới trú ngụ để mà nó có mật các bạn. Nó có mật, nó mới có thể lấy được mật để nuôi quân số của nó và xây tổ của nó. Nên là nó sẽ trú ngụ. Và vườn của mình hiện tại tới 5-6 tổ ong lại các bạn. Có nghĩa là gì các bạn? Vườn của mình thảm thực vật rất là phong phú, và vườn của mình rất là sạch, bởi cái đó ong trú ngụ. Và khi bạn xây dựng vườn rừng đó thì bạn sẽ có những điều đặc biệt như vậy mà những vườn mà không vườn rừng á, không có được. Và người ta gọi là mật ong rừng là như vậy. Vì có những người bây giờ họ nuôi ong, khu vực họ không xịt thuốc, nhưng mà họ nuôi ong, và ở những cái nơi mà không có diện tích nhiều đó các bạn, họ nuôi ong và cho ong uống nước đường, và sau đó nó làm thành mật. Nên là những cái mật đó thì nó không có giá trị, nó không có cao, giá trị nó không cao. Nhưng mà mật tự nhiên lấy từ những cái cây thảo mộc thiên nhiên, cây rừng sạch, thì cái mật của nó là mật gọi là mật hảo hạng các bạn, mật thượng hạng. Và như vậy mình chia sẻ với các bạn về tổ ong ha, và các bạn có thể có cái nhìn cận cảnh. Các bạn để nhìn ong ở trong thùng ha. Đó, nó bay nó đi về đó, nó lấy mật ong đi về đó ha. Và các bạn nhìn nó bình thường rồi, nhưng bây giờ các bạn nhìn nó ở trên cây, nhìn nó thú vị ha, thiên nhiên như vậy đó. Đó, nó bay đi về. Và mình chia sẻ với các bạn về tổ ong của khu vườn Lẽ Thật. Hy vọng là các bạn yêu thích, và khi các bạn xây dựng một khu vườn rừng thì các bạn có phong phú những cái đồ tự nhiên của vườn rừng các bạn. Những cái đồ mà khi bạn xây dựng một khu vườn nông nghiệp công nghiệp hóa, hay là dùng hóa chất, hay là dùng chỉ độc canh, hay là vài loại cây thôi, thì các bạn sẽ không hiểu được cái sự phong phú đó. Vườn mình có rất là nhiều loại cây cỏ, và rất là quý, rồi đôi lúc là hiếm, ít bắt gặp, chỉ có trong vườn rừng mình mới có. Vì khi các bạn làm vườn rừng đó thì chim chóc nó về, tròn sóc nó về, những con vật nó về, và nó ăn có những con chim bay từ những phương xa nữa. Thậm chí ong nó cũng mang hạt giống về nữa, ong lớn đó các bạn. Và nó ăn nó đem những hạt giống từ những cái rừng khác, từ những phương xa, nó bay qua và nó ghé vườn các bạn. Vì vườn các bạn có thảm thực vật và có hệ sinh thái phong phú, nên nó ghé lại, nó ăn uống, nó nghỉ ngơi. Có thể là nó xây tổ, hoặc là nó sẽ nghỉ ngơi một thời gian rồi nó tiếp tục hành trình. Thì trong thời gian đó nó sẽ đem những cái hạt giống lạ ở những nơi xa về. Và vườn của bạn rất là phong phú và có nhiều thứ quý giá sẽ xuất hiện theo thời gian khi bạn xây dựng một cái khu vườn rừng và trồng
nông nghiệp thuận tự nhiên giống như mình. Và đó là một ít chia sẻ mình chia sẻ với các bạn. Các bạn thấy đã cắt cỏ ha, tất cả bằng dao cả, không cần bằng máy các bạn, vì cây mình trồng rất là nhiều nên cắt bằng máy thì cũng không có chỗ để xoay sở, mà lỡ xoay trật cái là cắt hết mấy cái cây nhỏ. Nên là đã cắt bằng tay các bạn. Và giờ thì nhìn rất là đẹp ha các bạn ha, gọn gàng sạch sẽ và có ánh sáng để cây quang hợp trong mùa mưa và phát triển tốt. Như vậy hy vọng các bạn yêu thích về điều này. Và yêu thích những gì mình chia sẻ thì các bạn cho mình một like, một subscribe, một đăng ký kênh. Và hẹn các bạn vào những vlog tiếp theo của Vườn Lẽ Thật. Xin chào các bạn.